Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cái video nói về một cái phương pháp chế quạt 12V bằng cách là gắn chiếc motor sau cái túp năng điều hướng của cái quạt này. Thì cái phương pháp này nó sẽ có một cái ưu điểm gì và nó sẽ có một cái nhược điểm gì. Thì sau đây mình sẽ thực hiện cái phương pháp này và cho các bạn thấy nó có ưu điểm và nó có những cái nhược điểm gì nhá. Trước tiên thì mình sẽ tháo cái túp năng chuyển hướng của cái quạt này ra. Ở đây thì nó sẽ có ba cái vị trí của con ốc. Mình sẽ tháo ra, mình sẽ cho các bạn xem cái phương pháp để gắn cái motor sau cái quạt này. Thì sau khi mình tháo được cái tum năng ra thì các bạn có thể quan sát thấy ở đây nó có một cái trục xoắn. Thì cái phương pháp mà sử dụng gắn motor vào cái trục xoắn này tại phía sau như thế này. Để gắn được cái motor này vào đây thì mình sẽ cần một cái khớp nối. Đây là cái khớp nối của mình đang có sẵn. Trước tiên thì mình sẽ gắn cái khớp nối này vào cái trục xoắn này. Để gắn cái khớp nối vào cái trục xoắn này cho nó cân bằng hơn thì mình sẽ sử dụng một cái cuộn băng dính và mình sẽ dính vào đây một cái lớp mỏng để cho quá trình nắp cái khớp này và mình vặn những cái con ốc để cho nó cố định cho cái khớp này nó cố định tâm hơn các bạn ạ. Nếu mà chúng ta không cuốn băng dính thì nó sẽ bị một tình trạng nó sẽ gây nảy hoặc là nó sẽ có cảm giác mà nắp nó sẽ không được ăn khít. Tại vì cái trục này nó là một cái loại trục có ren xoắn mà các bạn. Sau khi mình đã gắn một lớp băng dính mỏng này vào đây rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ lắp cái bộ phận khớp nối hay là gọi là cái trục nối nha các bạn. Cái trục nối này thì nó sẽ có hai cái con ốc ở vị trí hai bên. Thì khi mình đắp vào mình sẽ vặn cho cái con ốc này thì nó sẽ vặn đều hai cái con ốc đấy để cho nó chắc hơn và nó sẽ cân bằng hơn. Rồi sau khi mình đã gắn cái trục khớp nối về này vào sau cái quạt này rồi thì tại đây mình có gia công hai cái thanh đỡ. Hai cái thanh đỡ này mình gia công thủ công có kích thước bằng nhau và kích thước của các lỗ giống nhau. Đây nha các bạn, mình đã mất khá nhiều thời gian để gia công ra hai cái thanh đỡ bằng kim loại này. Thì hai cái thanh đỡ của kim loại này mình sẽ bắt vào cái mặt đích của cái con motor 775 này. Tại đây thì nó cũng có mấy cái lỗ sẵn. Thì lát nữa mình sẽ gắn cái mặt đích nó vào đấy. Trước tiên thì mình sẽ gắn cái thanh đỡ này vào cái motor này trước thông qua hai cái lỗ ở trên cái motor này. Đều có sẵn rồi các bạn ạ. Mình sẽ vặn ốc vào nhé. Thì tại đây sau khi mình đã gắn xong cái thanh đỡ xong thì mình sẽ lắp cái motor này vào cái quạt này thông qua hai cái lỗ ở phía có sẵn này. Và mình sẽ siết con ốc này vào. Bây giờ mình sẽ lấy con ốc và mình sẽ lắp vào cho các bạn xem nhé. Mình sẽ siết ốc và mình sẽ siết cả ốc ở trên cái trục khớp của nó luôn để cho kết nối chắc chắn nhất. Đây là quá trình sau khi mình đã hoàn thành kết nối cái motor tại phía sau của cái quạt này thông qua cái cách là tháo cái túp năng này ra. Đây như các bạn có thể quan sát thấy. Thì bây giờ mình sẽ lấy cục ắc quy và mình sẽ tiến hành mình test thử cho các bạn xem cái mức độ quay của nó và mức độ tiêu thụ điện của nó sẽ như thế nào nhé. Trước khi mình kẹp đầu ắc quy để cho cái motor này nó hoạt động thì mình sẽ lấy một cái đồng hồ kẹp đo dòng và mình sẽ đo dòng chỉ số ampere tiêu thụ điện của nó cho các bạn xem. Sau khi mình đã cấp nguồn điện thì nó sẽ tiêu thụ nguồn điện như thế nào sau khi mình sử dụng cái phương pháp gắn motor vào phía sau của cái quạt này. Các bạn chờ một chút, bây giờ mình sẽ cấp nguồn điện nhé. Nguồn điện ở đây mình sử dụng ắc quy 12V và cung cấp cho chiếc motor 775 này hoạt động.
Thì các bạn cần chú ý là các bạn sẽ quan sát cái quạt nó quay và quan sát cái đồng hồ đo nhé. Sau khi mình cung cấp nguồn điện thì các bạn có thể quan sát thấy trên đồng hồ kẹp đo dòng điện ở đây tiêu thụ tầm khoảng 25A trở lên. Tiêu thụ rất là lớn các bạn ạ. Mình thử lại lần nữa nhá. Nguồn điện tiêu thụ ở đây tầm khoảng 25 cho tới 27A. Đấy các bạn thấy không? Tiêu thụ khá là lớn luôn các bạn ạ. Như tiêu thụ như thế này thì ăn điện quá mức luôn. Mình phải bỏ dây ra, tại vì cảm giác dây nó sẽ hơi nóng. Mình sẽ thử lại cho các bạn xem lại cái mức độ tiêu thụ điện của nó. 25 cho tới 27A, tức là 25 ampere trở lên nha các bạn. Tiêu thụ cực kỳ nó khủng luôn các bạn ạ. Thì tại sao nó lại tiêu thụ nguồn điện khủng đến như vậy? Thì mình sẽ cho các bạn biết là cái phương pháp này nó sẽ như thế nào dẫn tới cái tình trạng là tiêu thụ điện quá khủng. Các bạn có thể thấy rằng ở phía sau cái quạt này, sau khi các bạn chỉ tháo, đơn giản là tháo một cái túp năng ra thôi, các bạn nhìn thấy bên trong không? Có một cái rotor. Bản chất cái cục rotor bên trong nó đã rất là nặng rồi. Trong khi đó cái motor này nó xoay, nó phải gồng cho cái rotor đấy xoay, và dẫn tới tải của nó bị nặng hơn bình thường. Nên nó sẽ gồng lên và nó sẽ tiêu thụ điện năng gấp nhiều lần so với bình thường. Do nó dẫn động tới cái cục rotor và nó phải quay cục rotor đấy đã nặng thì chớ thì nó quay nữa. Thì nó dẫn tới cái tình trạng là nó tiêu thụ nguồn điện quá lớn. Cái thứ hai đó chính là cái sự dẫn động từ cái phía sau này về phía trước, do cái đường trục của nó quá dài các bạn ạ. Khi đường trục quá dài mà phải gồng quay như vậy thì nó sẽ dẫn tới là cái hiệu suất của nó sẽ bị tăng lên. Tức là cái mức độ tiêu thụ nguồn điện của nó đã tăng lên gấp nhiều lần. Trong khi đó là đường trục dẫn lực mô men xoắn đã dài thì chớ, lại còn phải xoay gồng thêm cái cục rotor. Cục rotor đấy bản chất nó cũng rất là nặng các bạn ạ. Nếu mà xoay và gồng như thế thì nguồn điện tiêu thụ ở đây rất là lớn. Đấy, các bạn thấy không? Hơn nữa thì mình sẽ test thử các bạn thấy là cái motor này nó chạy trong cái dòng không tải thì nó sẽ tiêu thụ nguồn điện như thế nào nhá. Nhưng mà hiện tại mình thấy cái phương pháp này mình chế thử cho các bạn xem ở đây thì mình thấy tiêu thụ nguồn điện khá là lớn, 25 cho tới 27A. Nếu mà các bạn để như thế, các bạn quay ấy, thì các bạn quạt ấy thì cái bình ắc quy của bạn chỉ trong chốc lát là sẽ bị hết điện. Cái thứ nhất là bị hết điện, cái thứ hai là bị nóng dây, cực kỳ nóng dây điện, và có thể gây tới cái tình trạng bị cháy dây điện nếu mà các bạn sử dụng dây nhỏ. Rồi bây giờ mình sẽ test thử cái không tải của cái motor này nhá. Sau khi motor mình đã tháo ra đây, chính là cái motor vừa rồi. Mình sẽ để trên cái dép này và mình sẽ test thử cái nguồn không tải cho các bạn xem thì cái motor này nó sẽ tiêu thụ nguồn điện như thế nào nhé. Các bạn sẽ quan sát đồng hồ. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn điện. Cái nguồn điện tiêu thụ không tải ở đây thì nó sẽ rơi vào tầm khoảng 2,2 ampere. Các bạn thấy không? Tiêu thụ khá là bình thường luôn. 2,2 ampere với nguồn điện không có tải. Nếu mà gắn cái cánh quạt ngoài không ấy, chỉ gắn trực tiếp cái cánh quạt ngoài này vào cái motor này thì tiêu thụ của nó sẽ cũng rơi từ khoảng từ 3 cho tới 4 ampere là cùng thôi các bạn ạ. Cũng không tới cái mức độ là nó nhiều như cái lúc ban đầu mình đã cho các bạn thấy sau khi đã lắp cái phương pháp kia. Đây nó chỉ tiêu thụ khoảng 2,2 ampere sau khi cái nguồn điện tiêu thụ không có tải. Tức là cái motor nó quay không thôi các bạn. Nếu mà gắn cái cánh quạt trực tiếp vào cái motor này và test ấy, thì nó chỉ rơi từ khoảng từ 3 cho tới 4A thôi các bạn. Không dẫn tới cái mức độ tiêu thụ quá lớn như cái lúc ban đầu. Đấy các bạn thấy không? Lúc ban đầu thì chúng ta sử dụng cái phương pháp mà chúng ta gắn cái motor ở phía sau cái quạt mà không tháo cái cục rotor của nó ra, hay gọi là cái cục bạc của nó ra ấy, thì nó bị gồng nguồn điện quá lớn do nó phải kéo cái tải quá nặng. Do cái tải nặng nhất của nó đấy chính là cái cục rotor của nó. Cục rotor của nó bị nặng mà trong quá trình nó phải gồng tới mức độ khá lớn. Đây nha, ví dụ như cái phương pháp này. Đấy. Nó gồng quá lớn thì nó sẽ dẫn tới là nó ăn tải và tiêu thụ nguồn điện quá lớn. Đấy. Đây là một trong những cái nhược điểm lớn nhất mà khi chúng ta sử dụng cái phương pháp mà gắn cái motor theo kiểu phương pháp như thế này.
có một số bạn nói là gắn phương pháp như thế này, nhưng mà mình thấy cái phương pháp này nó có một cái nhược điểm rất lớn, đó chính là tiêu thụ nguồn điện cực kỳ lớn. Đó chính là cái thứ nhất. Cái thứ hai thì về bề mặt thẩm mỹ của nó thì do chúng ta lắp cái phương pháp này vào đây ấy, thì bề mặt thẩm mỹ của nó là không có, tại vì nó quá dài, chúng ta không thể nào mà có thể lắp được cái nắp đậy bằng nhựa của nó vào được. Còn nói về cái mặt ưu điểm của nó thì ưu điểm của nó là dễ dàng lắp đặt và không cần phải tháo nhiều, chỉ cần tháo tung năng. Nhưng mà nó sẽ để lại cho chúng ta một cái nhược điểm cực kỳ lớn, đó chính là tiêu thụ nguồn điện. Trong khi đó là các bạn đang sử dụng nguồn điện 12V, chúng ta cần phải sử dụng tiết kiệm điện. Nhưng mà cái phương pháp này thì nó lại cần tới cái mức độ tiêu thụ quá lớn như vậy, thì theo bạn cái phương pháp nào là sẽ tốt hơn? Đấy. Đây là mình làm cái video này theo một số bạn có gửi cho mình, nói về một số người làm cái video về cái phương pháp này, thì mình đã làm và mình giải đáp cho các bạn thấy là cái phương pháp này các bạn đã có thể hiểu được mà nó tiêu thụ nguồn điện như thế nào, và nó sẽ có những cái ưu điểm và nó sẽ có một cái nhược điểm như thế nào. Còn đối với mình khuyên các bạn này không nên làm theo cái phương pháp như thế này, tại vì cái phương pháp này nó tiêu thụ nguồn điện quá lớn. Nếu mà tiêu thụ quá lớn như vậy thì cái phương pháp này liệu nó có lợi ích gì cho các bạn hay không? Đấy, các bạn cần lưu ý. Còn đối với mình thì mình không khuyến khích các bạn làm theo cái phương pháp này. Với cái video ngày hôm nay mình đã giải mã cho các bạn thấy rằng cái video của một số người ta làm thì nó nắp như thế này thì nó sẽ như thế nào. Đấy thì các bạn có thể thấy được rồi. Thì nếu mà các bạn chế quạt 12V thì các bạn cần phải tháo cái cục rotor gây nặng nó ra, và các bạn làm cho cái trục của nó ngắn vừa phải thì nó sẽ tiêu thụ điện thấp hơn so với là các bạn sử dụng cái phương pháp mà chế như thế này mà người ta đã làm. Mình có một cái video về phiên bản đầu tiên ấy, mình đã hướng dẫn các bạn làm ấy, thì các bạn nên làm theo cái phiên bản đó thì nó sẽ tiết kiệm điện hơn, tại vì cái nguyên bản đó mình đã nghiên cứu rất là kỹ rồi, nó cũng tiết kiệm điện rất là nhiều, nên các bạn cần làm theo cái phiên bản đó là tốt. Thì cái phiên bản này mình thấy người ta làm như thế này tiêu thụ điện quá lớn các bạn ạ, thì các bạn không nên làm nhé. Các bạn thấy video của mình hay thì like và chia sẻ cho bạn bè, và đừng quên nhấn nút subscribe đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video sắp tới. Bye bye.